today is a Buddha Shakyamuni birthday, and generally this month is called Sagadava. You know, Sagadava means like multiple month. Whatever we do accordingly, Dharma ways or non-Dharma ways. And particularly this month is really special in Buddhism, because this month three extraordinary occasion in the Buddha birth, Buddha enlightenment, and the Buddha parinirvana. Three extraordinary occasions. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thầy chào pháp hội. Thầy nói ngày hôm nay là ngày lễ Phật đản ở đây, và tháng này gọi là tháng Sakadawa. Tháng Sakadawa có nghĩa là tháng tăng trưởng. Mọi hoạt động thuộc về pháp và không thuộc về pháp đều tăng trưởng hết, tức là những thiện hạnh và ác hạnh của mình đều có sự tăng trưởng. Và tháng này là một tháng rất là đặc biệt trong Phật giáo, vì có 3 sự kiện rất phi thường. Thứ nhất là Phật đản sinh, thứ hai Phật vào giác ngộ, và thứ ba là Phật vào niết bàn. So Buddha Shakyamuni was born 2,600 over 60 years. Đức Phật đản sinh cách đây trên 2.660 năm. So when Buddha was born in Nepal, this place called Lumbini, and also caste which is called Chuling. So also a special caste called Shakya. So very noble caste. Khi Phật đản sinh, Ngài đản sinh tại Nepal, vườn Lâm Tiền Đi, và ở trong sự lâu đài Shakya. So then this Shakya caste family and the royal family. So royal have two queens. So which is Buddha Shakyamuni's mother's called Queen Mahamaya. Hoàng cung có vị vua này có 2 hoàng hậu. Mẹ của Đức Phật Thích Ca là hoàng hậu Mahamaya. And the second mother is also called Jegudamo, two queens. Và vị hoàng hậu thứ hai tên là Chikadamo. So then both the queen have no child, and the long time and the king's tie, they are very, very hard, and cannot able to get a child. So then after that ending, which is mathematical and astrology, the predictor, and then king must be having unaccumulation merit, particularly like generosity. So when they did like poor people and whoever need, and the all royal family, and nearly like that treasure room is like empty that much, then they give to generosity to other people. Và hoàng hậu đều không có con, vua cố gắng mọi cách để mà có thể có con nhưng mà không có, và như vậy vua làm rất là nhiều thiện hạnh cho đến khi kho báu của mình cạn kiệt. So after when they did generosity, and then that evening Queen Mahamaya having dream. Và khi vua làm thiện hạnh bố thí như vậy thì đêm hoàng hậu Mahamaya vào một giấc mộng. So when Queen Mahamaya having dream that evening, so
from Trushita, coming down, which is a white elephant. This white elephant have also extraordinary signs, so have 6 tusks. Ngài mơ vị hoàng hậu Maya mơ thấy một voi trắng từ cung trời đao lợi và có những dấu hiệu rất là phi thường, có 6 vòi. So when this elephant, 6 tusks, white elephant, then Queen Mahamaya dreaming dissolved into the her body. So then that evening, Queen Mahamaya was pregnant. Và voi này hạ và vào trong cơ thể của hoàng hậu Mahamaya và đêm đó ngài mang thai. So after that, then 10 months and also stay mother's womb Buddha Shakyamuni was. Và Đức Phật Thích Ca ở trong thai mẹ 10 tháng tròn. Normally, ordinary people 9 months and 10 days, but Buddha was stay in the 10 months. So after that, when Buddha was born in the Lumbini, in the Nepal. Thường thì một cái người mang thai bình thường thì trẻ sẽ ở trong tử cung của người mẹ 9 tháng 10 ngày, nhưng mà Phật ở trong tử cung của mẹ đến 10 tháng và sau đó ngài được hạ sanh ở vườn Lâm Tỳ Ni ở Nepal. So when Buddha was born, everybody can also able to see like many miracle signs and like rainbows, like extraordinary signs. So everybody know that is something like extraordinary. And then same time Buddha was born from mother's womb. And when born, after that Buddha pointing finger like this. So I am extraordinary in this earth. Then Buddha 7 steps walk immediately birth from mother and then grow up 7 lotus. Khi Phật hạ sinh thì tại thời khắc đó rất là nhiều những cái điềm lành, cát tường và những dấu hiệu xảy ra như là có cầu vồng xuất hiện và những điều khác nữa. Khi ngài được hạ sinh từ hông của hoàng hậu Mahamaya, ngài lập tức đi 7 bước và một tay chỉ trên trời, một tay chỉ xuống đất. Ngài nói rằng là thiên thượng thiên hạ như ngã độc tôn. So then everybody really surprised and amazingly, you know, and then think also special. And then also king said, now whatever I wishing, my wishes fulfilled. Và trước điều đó tất cả mọi người đều rất là ngỡ ngàng và vua thì rất là vui biết rằng là cái điều ước nguyện cầu mong đã được như ý. So then after that, king give name Buddha Shakyamuni. Buddha Shakyamuni first name is Yunatondrop. Và vua đặt tên cho thái tử là Yunatondrop. Why he give a name as Yunatondrop? Yunatondrop means wish-fulfilling child. Và tên của này có nghĩa rằng là một bạn trẻ viên thành mọi ước nguyện. Because king wishing to having child long term is not having child. So then suddenly coming, so then wishing fulfilled. Vì vua đã mong mỏi cầu mong rất là lâu và không được, nhưng mà bất ngờ thì vua có được con như vậy, cho nên ngài đặt tên là như ý nguyện. So when Buddha birth, after 7 days, so then they have a tanze, also this very clean and also this noble caste. So they have something like reading pathology, astrology and mathematics. When they call that a person and then also mathematics, then they are also very profoundly. So if your son becoming monk, he will becoming Buddha.
So if he holding king's positions, so he is turning into noble king. Sau 7 ngày thì vua tổ chức một cái lễ hội rất là thiêng liêng và mời những cái vị chiêm gia rất là thông đạt đến để xem. Thì chiêm gia tinh nói rằng là đây là một đứa trẻ rất là phi thường, nếu mà xuất gia thì sẽ thành Phật, và nếu là vào vua thì trẻ này sẽ trở thành chuyển luân pháp vương. So after 7 days, so then Buddha mother, so Queen Mahamaya was passed away after 7 days. Sau 7 ngày hạ sinh thái tử thì hoàng hậu Mahamaya qua đời. So then after Mahamaya passed away, so then second queen, so Chegudamo continually look after Buddha. Sau khi hoàng hậu Mahamaya qua đời thì hoàng hậu thứ hai là Chegudamo nuôi dưỡng thái tử. So when Buddha born also have many miracle signs, and at the same time everybody can see Buddha is extraordinary. So naturally has a tremendously amazing compassion and the wisdoms and the tolerance and the patience. Ngài đản sinh với rất là nhiều dấu hiệu khác thường. Ngài biểu hiện những cái đức hạnh rất là xuất thế, như là trí tuệ, từ bi và sự bao dung. So when Buddha was grow up, of course royal family, they have like many different toys, many other kids, and they play with Buddha. But the Buddha not much paying attention all the toys and the other kids. So he always want meditation in the stage. Ngài trong tuổi thơ của Ngài thì hoàng gia dĩ nhiên là có rất là nhiều đồ chơi và có nhiều đứa trẻ khác có thể chơi với Ngài, nhưng Ngài không chú ý điều đó, và Ngài luôn luôn chú ý đến việc hành thiền. So then king and the queen really concerned. He becoming monk. He's not holding king's possessions. Vua và hoàng hậu sợ Ngài trở thành người xuất gia và không còn là cái người vị để mà có thể tiếp nối ngôi vua. So when he getting grow up, and then time to time go to in the forest and the meditation. So even they can see like wild animal, tiger and snow leopards, and the very dangerous animal. They also not harm Buddha, and also other animal also not scared to Buddha, like they are like pets or friends, each other very close. Khi lớn lên thì Ngài hết lần này tới lần khác đi vào rừng để mà thiền định. Ngài thiền định như vậy thì Ngài thấy những con thú hoang dã rất là dữ, như là sư tử, như là cọp, như là beo. Nhưng mà những thú hoang đó không có hại Ngài, mà còn đến gần Ngài, chơi với Ngài như là thú nuôi ở trong nhà, thú cưng ở trong nhà vậy. Buddha's compassion, and then whoever can see Buddha and always changing their mind. Even sometimes the Buddha riding horse, so then Buddha can see horse tied and also short breathing, and the Buddha compassionately also stop riding horse. All those kind. Lòng từ bi của Ngài đối với những ai đến tiếp cận thì đều được độ một cách rất là sâu, giống như những người cưỡi ngựa hay là những cái người làm những cái điều khác, thì khi mà gặp Ngài đó, thì khi mà cưỡi ngựa như vậy đó, thì họ cũng dừng cưỡi ngựa, hay là những cái này cái kia. So one day, then Buddha and the Buddha's cousin Devadatta together in the royal family. So Buddha's cousin Devadatta shoot arrow into that duck
Một ngày Phật và em họ của ngài là Đề Bà Đạt Đa đi dạo, thì Đề Bà Đạt Đa đã bắn cái mũi tên vào con vịt. So then Buddha seen shoot an arrow, and then Buddha went to there. Buddha take out arrow, and then Buddha cousin comes. He's very angry. So why are you stealing my ducks? Then Buddha said, "This not belong to you, belong to me." He take out, and then whatever injury he heal. Phật thấy như vậy đến gỡ mũi tên ra khỏi con vịt, và khi Đề Bà Đạt Đa đến thì rất là nổi giận. Và tại sao mà lại lấy con vịt của ông ta, thì Phật nói là con vịt này thuộc về ngài, và ngài lấy cái mũi tên ra và ngài chữa lành cho con vịt này. So then Buddha cousin Devadatta said, "This belong to me, give to me." Then Buddha thought, "No, this not belong to you. This bird coming from belong to bird, return to bird." Và Đề Bà Đạt Đa đòi lại con vịt, nói rằng là cái này, con này thì của ta, nhưng mà Đức Phật nói không phải là chim, là vịt thì phải trả về nó về với môi trường của nó. Then Buddha look after that duck until complete heal injury, and then one day he released and with all other birds. Ngài giữ để chữa lành vết thương cho nó, và cuối cùng thì trả về lại với môi trường của nó. So after that, Buddha Shakyamuni was getting grow up, and then King wishing to arrange engage to marriage. Phật lớn lên và vua bắt đầu chuẩn bị coi ngó để cưới gả. So King also called many other country kings, empires, like they're embarking, like most select all the beautiful girls. Vua cũng kêu gọi nhiều vị vua láng giềng để có những để mà tiến cử những cái cô gái đẹp. So when during that time and have a very big celebration together, and then Buddha Shakyamuni also he choosing, and this called Sonam Tenzin queen, and whatever he have jewelries give to that girl. This girl also has many extraordinary signs like of the Dakini. Và lễ chọn vợ diễn ra, và trong lễ đó thì cái người nào mà ngài chọn, cái người ngài có trang sức sẽ đưa lại cho cái người đó, và cái vị đó là một vị Dakini với những cái dấu hiệu rất là phi thường. And that girl is like also very famous, and many like beautiful and knowledge, everything. Also other country kings, they want to marry with that girl. So then they have like kind of the many different types of competition. Firstly, they're like using arrow or bow, very big. Normally, ordinary people cannot that bend, cannot shoot. If you have such need like powerful arms, so many hundreds there. Then Buddha did, and the Buddha was winged also. Và sau đó thì cái vị nữ đó rất là đẹp và trí tuệ thông minh. Vua những nước khác cũng muốn cưới nữa, cho nên Thái tử Đức Phật họ mở một cái cuộc tỷ thí, và cuộc tỷ thí đó là bắn cung. Thầy giải thích rằng là bắn cung mình phải bắn vào trong cái mũi, cái điểm rất là nhỏ đó, và trong cuộc tỷ thí đó thì thì Đức Phật thắng. So firstly, Buddha did arrow, that bow and arrow competition. So Buddha win. Buddha shoot one arrow like 7 columns break through,
and also 7 like metal, how to say, wok, isn't it? Like when we cooking, those kind heat arrow, also 7 like woks break through, that kind of powerful arrow. And then second time, riding horse, like that horse also very, very wild horse and very powerful. But when they're riding also horse riding, Buddha was also win. Phật trong cuộc tỷ thí bắn cung thì ngài bắn như vậy, một cái mũi tên của ngài bắn trúng 7 cái cột và 7 cái bản sắt để mà che cái bắn. Thì và khi cưỡi ngựa như vậy thì con ngựa rất là hoang dã và rất là mạnh, thì Phật cũng thắng trong cái cuộc thi cưỡi ngựa này. So there have many different types of competition. No one can compare it to Buddha. Then Buddha win everything. Nhiều cuộc tỷ thí như vậy diễn ra và không có ai có thể sánh được Đức Phật. Với Đức Phật, ngài thắng trong tất cả các cuộc tỷ thí. So then Yonatongkun, Buddha's name is turning to very, very famous. Và tên của ngài trở nên rất là nổi tiếng. So after that, then Range married with Sonam Tenzin and they're making married. Và nhà hoàng cung chuẩn bị lễ cưới công chúa Tenzin. So after when having married, and also this Tenzin cast that projection, also he's saying continually. So if he becoming monk, becoming Buddha, and if he becoming king, and then king can holding in the king's possessions, very powerful king he will turn. Và khi thành hôn thì cũng giống như lời nhà chiêm tinh đã dự đoán, là khi xuất gia ngài sẽ thành bậc chánh đẳng chánh giác, mà khi ở trong cuộc đời thường ngài sẽ trở thành vị chuyển luân pháp vương. So after he's married, one day he's coming out in the royal palace. When he out royal palace, so he can see there's so much suffering living in the samsara. So whoever have possessions, like always worried, lost their possessions, and whoever have no possession and not enough, also suffering. Ngài một hôm sau khi thành hôn, một ngày nọ ngài ra khỏi hoàng cung và ngài thấy cái cảnh khổ của luân hồi. Ngài thấy ai có địa vị cũng lo mất cái địa vị, và ai không có địa vị cũng khổ vì không có địa vị. So when he can see that, then he thinking there's no meaning to living in the samsara, and then he out from royal palace, so he can see like all the people also suffering, and some people sick also suffering, some people birth also suffering, some people death suffering. He can see 4 types suffering, and then he build up more renunciation to samsara. Ngài nghĩ, lúc đó ngài có ý nghĩ rằng là luân hồi thực sự, sống trong cái cảnh của luân hồi thực sự là vô nghĩa, và ngài chuẩn bị đi ra ngoài tiếp một lần nữa, thì ngài thấy 4 cảnh khổ của 4 cái khổ của thế gian là sinh lão bệnh tử. So after that, then kings very, very concerned. He may leave from royal palace. So then king make a rule. So nearby this palace, nobody allowed sick, nobody, all the people not allowed coming here, and also all whoever suffering not allowed surrounded by king's palace. Và vua rất là lo rằng là
vì ngài thấy những cảnh khổ đó ngài sẽ rời hoàng cung, cho nên vua mới đặt ra một cái luật lệ rằng là không cho những người mà những người bệnh và những người có những cái cảnh khổ bất vượng đó đến gần cái trang viên của hoàng cung. So then again Buddha Shakyamuni requests the king, can you arrange going out outside his palace? So then king arranged everything like very big fast table outside, make arrange everything. Phật xin Đức Vua được đi ra ngoài khỏi hoàng cung một lần nữa và vua cho phép, nhưng mà với sự chuẩn bị rất là chu đáo. So then when Buddha comes outside, so then he see one very old man and the body also bent and he holding walking stick and so much suffering. So then he can see also all the age suffering and the renunciation to samsara. Khi vua đi ra ngoài thì ngài thấy một người già lưng còng chống gậy như vậy và thấy cái cảnh già nó cũng thật là khổ, và ngài xin cái tâm từ bỏ luân hồi. So after that, then also he's secretly, and he tried to make like he's like businessman when he coming out from palace, and same time he see one old man so sick, like his body have so many like scars, scratch, itching, and like many suffering, and also he's sick, and also he renunciation to like sickness suffering. Và ngài bí mật đi ra khỏi hoàng cung một lần nữa, hóa ra thành thương gia, thì ngài thấy rằng cái khổ của một người bệnh vô cùng là khổ, với những cái dấu hiệu rất là đau đớn ở trên thân. So when he see that all the men and the suffering very ill, so Buddha did also assistant, hoping until that the old man was complete healed. Và ngài thấy dấu hiệu đó thì ngài giúp đỡ cho người này chữa lành bệnh cho người già khổ này. So third time when he coming out from palace, so then he see also one man also died and the funeral service, so then also death suffering. Một lần nữa ngài ra khỏi thành thì ngài thấy rằng là cái đám ma của một người chết là cái chết khổ, cái khổ của cái chết. So fourth time when he coming out from royal palace, he can see one ordination monks, so just begging food and walking in the street. So then he can see, so that is a more meaningful and joyful. So then he decided to becoming monk. Lần thứ tư ngài ra khỏi cung điện, ngài thấy một vị tăng ơn bình bát đi khách thực, và ngài thấy điều này rất là có ý nghĩa, và ngài quyết định trở thành người xuất gia. So when he see that like how to we can wear out or free from suffering and this miserable situation, so only becoming monk and practice dharma very diligently, so only we have able to out from free from suffering. Ngài biết rằng chỉ có một cách trở thành người xuất gia thì mới có thể thoát khổ. Hành trì tinh tấn và tịnh hóa ác nghiệp thì mới có thể thoát khổ. Otherwise, no matter how much you have power, how much you have possession, how much you have material, how much you are beautiful, so everything is, which is Buddha realize changeable. Nếu không như vậy thì dù mình có quyền lực bao nhiêu, địa vị tới đâu, tài sản như thế nào, đẹp như thế nào đi chăng nữa, điều đó luôn luôn thay đổi, vô thường. So when changing that time, no matter whatever we have, so we need to go through and the Pado stage and the death. Khi bất kể là như thế nào, khi vô thường đến, mình buộc phải đi vào cõi trung ấm. So that reason Buddha can see all four types sufferings. So then he renunciation to samsara, and so then renunciation to samsara, then he becoming the Buddha. Vì thấy bốn khổ đó, sự thực về bốn khổ của thế gian, cho nên ngài từ bỏ và quay lưng lại với luân hồi.
So after that, then Buddha escaped from royal palace. So he have a extraordinary horse. So horse is called Tamcho Ngudi. And also he have one assistant, one man also very powerful. Then he riding that horse and he bring that his assistant middle of the night. Then he escaped from royal palace. Ngài chuẩn bị để mà trốn khỏi hoàng cung. Ngài có một con ngựa rất là dũng mãnh và một người hầu cận rất là mạnh mẽ. Ngài mang con ngựa này và người hầu cận này trốn ra khỏi hoàng cung vào lúc nửa đêm. That time Buddha already married, but Buddha have a son already, and they say Dechen, and also Queen Sonam Tenzin, everything, and the possessions and family, everything left and behind. Then middle of the night, he escaped from samsara. Đó, Phật đã thành hôn và đã có con và sống chung êm ấm với hoàng hậu, nhưng ngài từ bỏ tất cả để mà thoát ra khỏi hoàng cung vào lúc nửa đêm. So then he riding that horse and bring his assistant, and they have one river crossing. So his assistant touching and the horse cows, and then cross that river. And then other side of the river also has a stupa. So then in front of the stupa, he take off his crown, give it to his assistant, and then he's cutting his hair in front of the stupa and taking ordinations. Họ đi đến một con sông, hầu cận của ngài dẫn ngựa băng qua sông đó, và qua bên phía bên kia bờ sông thì có một bảo tháp. Ngài cắt tóc và xuống tóc và thọ giới trước bảo tháp đó. So after that, his crown and his extraordinary horse give back to his assistant, sending back to royal family, and then he continually practice Dharma. Ngài gửi họ vương miện và ngựa trở về hoàng cung, rồi ngài bắt đầu vào hành trình của giác ngộ. So after that, then also many people know that as a Princess Siddhartha, Shakyamuni, they realize, and also everybody paying homage, and also start already have like many disciples of Buddha. Nhiều người rất biết rằng là Thái tử Tất Đạt Đa, ngài đã là Phật Thích Ca, ngài đã xuất gia và bắt đầu ngài có nhiều đệ tử. So probably most people know Buddha a life story, so which is very, very important, you know. So when we are Buddhist, and if anyone asks, you are Buddhist, do you know what Buddha did? Truer deed. So what is Buddha truer deed, you know? If you say, oh, I don't know what Buddha truer did, you know? If you don't understand, so then that's not correct. So we should understand how Buddha renunciation to samsara, how Buddha practice enlightenment, and how to his attain enlightenment, you know. So otherwise say, oh, Buddha is a good guy, looking good, you know, he's something. That doesn't make sense. So how to attain enlightenment, how to renunciation, how to enlightenment. Chúng ta có thể là đã biết lịch sử của cuộc đời của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni của chúng ta, nhưng khi chúng ta được hỏi rằng là bạn Phật tử, bạn có biết 12 cộng công hạnh của Đức Phật Thích Ca là những công hạnh gì không, là như thế nào không? Nếu chúng ta trả lời rằng là chúng ta không biết thì điều đó là không đúng. Chúng ta phải nên biết rằng làm thế nào Phật đã từ bỏ luân hồi và làm thế nào Ngài đã vào giác ngộ. So we can imagine, you know, after that the Buddha went to nearby Bodh Gaya. This river is called Neranjana. Neranjana place, and that digging and hole. Then he did
6 years retreat. 6 year retreat during the day, 1 drop of water and 1 seed of the rice eat. 6 years. That much putting effort and practice Dharma. Sau đó Ngài đi đến gần Bồ Đề Đạo Tràng, ở đó gọi là Nirvana, và Ngài nhập thức 6 năm ở nơi này với mỗi một ngày thực phẩm của Ngài là 1 giọt nước và 1 hạt gạo. So when he sacrificed that much, so his body turning to like how to say, it's only left like bone and skin, you know. What called cholesterol? What called cholesterol? What called? It's called. Yeah, cholesterol. Yeah, cholesterol. Khi Ngài xả thân thực hành như vậy thì thân Ngài rất là tiều tụy, chỉ còn da bọc xương. So turning to like this, then one day, then he realized, still not a realization, essence of the natural mind, because his body too weak, you know. Một ngày nọ Ngài nhận ra rằng là Ngài dù có thực hành cái pháp khổ hạnh như vậy cũng chưa có thể nào nhận ra được chân chính bản nhiên Phật tánh của mình. So then he coming out upsides. So and the upsides forest, so like one girl and the dancing and also singing song and play how to say flute. Ngài ra ngoài rừng thì Ngài thấy có một nữ đang hát múa và chơi nhạc. So when he can hear that play flute and singing and the song and dancing, so then he realized, because I put too much effort, not enough in balance. So then he realized that. Then he looking his natural mind. Then immediately that can make realization. Khi Ngài thấy một người nữ chơi nhạc hát múa như vậy thì Ngài bỗng nhận ra rằng là Ngài nỗ lực quá lớn với một cái sự lệch lạc không có cân bằng, mà tại cái thời phút đó Ngài nhận ra bản chân tánh của mình. So when we practice meditation, if you are tied too hard, too many confusions, delusion, thoughts comes. If you try too soft, your body landing in the wall, you also may fall down, you're sleeping, you know. But we need to leave everything much as we can in the neutral. Cũng giống như khi thiền, Thầy nói nếu chúng ta cố gắng quá sức thì chúng ta sẽ có nhiều cái tán tâm, nhiều cái hôn trầm và có thể làm cho chúng ta ngã xuống vào ngũ gục, cho nên là phải để ở cái trạng thái rất là tự nhiên. So after that, then also he walked through another forest. At that place, and from beginning time, and the one also female wishing. So when I got a child, so I can offering like Buddhas and Bodhisattvas, like something like very extraordinary food. She making vows. Và sau đó Ngài đến một khu rừng khác thì một phụ nữ khác cũng có một cái ước nguyện rằng là vì có con cho nên là sẽ mong muốn, vì có mong muốn có con cho nên là sẽ cúng dường thực phẩm. So when she have that kind of wishing, so when Buddha Shakyamuni comes there, so then she making like rice and milk soup, then offer to Buddha. Với cái ước nguyện đó, khi Phật đến thì cô ấy làm cháo sữa để mà cúng dường cho Phật. So when she having wishing that same time coming there and she can see, never seen that kind of person, because the Buddha is so skinny, you can see through all the Buddha's wraps and only left like bone and the skin. Then when she offering that food, she thinking that as like three gods, you know. So when she offered food,
Then when her wishing, also she having also child. Vị nữ này chưa từng thấy cái người ốm và khổ sở đến như vậy, chỉ còn da đầu xương, thì vị nữ nghĩ rằng là chắc Phật là ma rừng, cho nên mà khi mà vị nữ này đó cúng vị này cúng cháo sữa cho ngài, thì vị này là có thai, có con. So after when Buddha receiving milk and the rice soup, so immediately Buddha body turned into like before Yonatondok princess body, like very powerful, very handsome, everything like perfections. Vì khi ngài thọ dụng cháo sữa mà vị nữ này cúng, thì tướng ngài lập tức trở về cái hậu tướng của ban đầu, với tất cả những cái tướng toàn thiện. So after that, then Buddha met, and again this caste called Tanze. They're selling like grass cushion. So when they offer Buddha grass cushion, so then Buddha bring that cushion, he make vows. So until I'm reaching enlightenment, I sit and that grass cushion never move. So then under the Bodhi tree in Bodhi Gaya, he stay under the Bodhi tree, he meditating until reaching enlightenment. Và có người cúng dường bồ đàn cỏ cho ngài, Phật ngồi xuống bồ đàn cỏ đó bên cạnh gốc cây bồ đề tại bồ đề đạo tràng bây giờ, và ngài lập nguyện là cho đến khi ngài đạt thành chánh đẳng chánh giác thì ngài sẽ không rời bồ đàn cỏ này. And also Samten Buddha can see when he receiving this grass cushion, so that means he will attain enlightenment this lifetime. Khi ngài nhận cái sự cúng dường bồ đoàn được kết bằng cỏ này, thì ngài đã biết rằng là ngài sẽ vào giác ngộ trong một đời này. Yeah, so all those kind of Buddha's life, he did and truer extraordinary things, and he attained enlightenment. Và trong đời như vậy, ngài đã làm 12 công hạnh phi thường để mà ngài đạt thành giác ngộ, đạt vào giác ngộ. So today is Buddha birth day and the Buddha enlightenment and the Buddha Parinirvana days. Three extraordinary occasion. Hôm nay chính là ngày Đức Phật đản sinh, Đức Phật đạt thành giác ngộ và Đức Phật vào niết bàn, là ba sự kiện đặc biệt tụ trung lại trong ngày hôm nay. So now we having prayer, true deeds, and 16 Arhat. So when we pray true deed, you can also reading Vietnamese, okay, and also meaning, so which is really profound. Hôm nay ngày đản sinh của Đức Phật, chúng ta tụng nghi quỹ 12 công hạnh Phật và thập lục tôn giả. Như vậy thầy nói rằng khi chúng ta tụng 12 công hạnh Phật, hãy đọc tiếng Việt để mà hiểu thấu nghĩa lý của 12 công hạnh này. That water, 3 times offering in the Buddha's head, okay? Water that represent all the past, present, and future. Our negative karma is not purified. Khi chúng ta tắm Phật, chúng ta dùng muỗng thứ nhất là 3 lần chúng ta tắm trên đầu của Đức Phật. Điều đó tượng trưng cho ác nghiệp, ác chướng của 3 thời quá khứ, hiện tại, vị lai của chúng ta đều được thanh tịnh. So first I come there and have a healing ceremony. So then after that you can individually come offering. Trước nhất là thầy sẽ đến ngay bàn thờ của Phật để làm lễ hạn tịnh, và sau đó chúng ta sẽ có tiếp theo để mà làm lễ tắm Phật cùng với thầy. So when I using bass music, okay? Dạ, khi thầy dùng chuông thì chúng ta chơi nhã nhạc.
okay, offering, okay. Jalan
Mane